Nếu bạn đang cầm trên tay một chiếc điện thoại Nokia cũ, ví dụ chiếc Nokia 1100 hay 3310 huyền thoại, bạn sẽ không tưởng tượng được rằng hơn một thế kỷ trước, công ty này không hề sản xuất điện thoại, cũng chẳng dính dáng gì đến công nghệ. Nokia khởi đầu chỉ là một nhà máy giấy nhỏ nằm bên bờ con sông Nokiranvita, phía tây nam Phần Lan. Và chính từ con sông ấy, cái tên Nokia đã được sinh ra. Vào giữa thế kỷ 19, Phần Lan vẫn còn là vùng đất thuộc đế quốc Nga, dân số chưa tới 2 triệu người, sống chủ yếu bằng nông nghiệp, đánh cá và khai thác gỗ. Cả đất nước gần như chìm trong rừng thông, sông ngòi và tuyết trắng. Trong bối cảnh ấy, Fredrik Estertam, một kỹ sư khai khoáng người Phần Lan đã nhìn thấy cơ hội. Năm 1865, ông lập một nhà máy giấy bên bờ sông Tamerkoski gần với thành phố Tampere. Giấy lúc đó là mặt hàng cực kỳ quý hiếm, châu Âu bùng nổ nhu cầu in ấn, xuất bản và thương mại. Chỉ vài năm sau, Estertam mở thêm một nhà máy thứ hai ở Nokianvita, một con sông lớn. Có dòng chảy mạnh hơn, thuận tiện cho việc vận hành máy xeo giấy bằng sức nước. Và để đặt tên cho doanh nghiệp, ông chọn cái tên ngắn gọn, dễ nhớ, Nokia. Nhiều người nghĩ rằng Nokia chỉ nổi lên từ thập niên 1990, nhưng thực tế công ty này đã tồn tại từ năm 1965, tức là đã hơn 160 năm tuổi đời. Thời điểm đó, Phần Lan bước vào thời kỳ công nghiệp hóa đầu tiên, hàng loạt nhà máy cơ khí, năng lượng, viễn thông sơ khai ra đời. Nokia khi ấy chỉ sản xuất giấy, dần mở rộng sang nhiều lĩnh vực khác. Đến đầu thế kỷ 20, có 3 công ty riêng biệt dần hội tụ tạo thành tổ hợp Nokia sau này. Đầu tiên là một nhà máy giấy gốc mang tên Nokia. Tiếp đó là Finnish Rubber Works, chuyên sản xuất cao su, ủng đi mưa, lốp xe đạp, găng tay và giày dép. Và nhà máy thứ ba đó là nhà máy sản xuất dây cáp điện, điện thoại và viễn thông. Cả 3 công ty đều có một điểm chung, đó là dòng điện, năng lượng và sự bền bỉ của công nghiệp nặng. Trong khi công ty Nokia gốc vẫn trung thành với giấy và bột gỗ, thì các công ty khác bắt đầu đặt những nhà máy tại vùng Nokia rồi sử dụng chung cơ sở hạ tầng, nhân công và năng lượng với công ty gốc. Đến năm 1918, công ty gốc và công ty chuyên sản xuất đồ cao su bắt đầu chia sẻ mạng lưới hậu cần, nguồn cung và tài chính. Nhưng bước ngoặt chỉ xuất hiện vào sau Thế chiến thứ hai. Sau Thế chiến thứ hai, Phần Lan là một đất nước kiệt quệ, dân nghèo, tài nguyên cạn và bị Liên Xô đòi bồi thường chiến phí khổng lồ. Để trả nợ, họ phải đẩy mạnh công nghiệp nặng, sản xuất từ dây điện, thép cho đến thiết bị cơ khí. Chính trong hoàn cảnh ấy, năm 1967, 3 công ty kể trên đã hợp nhất lại tạo thành Nokia Corporation, tập đoàn công nghiệp đa ngành lớn nhất của Phần Lan. Sản phẩm của Nokia lúc ấy cực kỳ đa dạng, từ giấy, lốp xe, giày cao su, cáp điện, TV đen trắng, máy phát điện, máy tính cho đến thiết bị quân sự. Nghe thật lạ phải không nào? Một công ty bán giày và dây điện lại chính là tiền thân của ông vua điện thoại di động sau này. Trong thập niên 1960-1970, thế giới chứng kiến làn sóng điện tử hóa. Đài, TV, máy tính và thiết bị viễn thông trở thành biểu tượng của hiện đại. Nokia nhờ mảng chuyên sản xuất dây tín hiệu và thiết bị điện cũng nhanh chóng tham gia cuộc chơi. Công ty bắt đầu sản xuất TV đen trắng, sau đó là TV màu, rồi đến máy thu phát radio cho quân đội Phần Lan. Cũng trong thời gian này, Nokia thành lập bộ phận nghiên cứu công nghệ viễn thông. Đây là hạt nhân quan trọng giúp họ bước vào ngành di động. Một chi tiết thú vị, Nokia từng là hãng đầu tiên ở châu Âu sản xuất máy tính mini dòng Nokia Data cạnh tranh với IBM. Dù thất bại vì chi phí cao, nhưng đây là nền tảng kỹ thuật giúp họ phát triển công nghệ mạng di động GSM về sau. Và bước ngoặt GSM chính là một bước ngoặt quan trọng của Nokia. Năm 1979, Nokia cùng với Siemens của Đức và Ericsson của Thụy Điển tham gia xây dựng hệ thống viễn thông kỹ thuật số đầu tiên ở Bắc Âu, được gọi tắt là NMT, tiền thân của mạng di động GSM. Chính từ dự án này, Nokia dần hiểu ra tương lai không nằm ở dây cáp hay TV mà nằm ở truyền thông không dây. Đến đầu thập niên 1980, Nokia đã mua lại Mobira. Đây là một công ty chuyên phát triển điện thoại dành cho xe ô tô, to và nặng như cục gạch, nhưng là bước đệm quan trọng cho điện thoại di động cầm tay. Sản phẩm đầu tiên của họ, Mobira Senator, ra mắt vào năm 1982, nặng tới 10 kg, phải gắn trên xe ô tô. 3 năm sau thì Mobira Talkman xuất hiện, nhẹ hơn nhưng cũng nặng đến 5 cân. Và đến năm 1987, Nokia mới tung ra Mobira Cityman, chiếc điện thoại cầm tay thực sự đầu tiên của hãng, nặng 800 gram, giá bán tương đương với 4.000 đô la Mỹ hiện nay.
Dù những người rất giàu mới mua nổi, nhưng Cityman đã trở thành biểu tượng công nghệ. Người ta còn gọi nó là Go3 bởi vì Tổng bí thư Liên Xô Mikhail Gorbachev từng dùng nó để gọi điện trong chuyến thăm Helsinki vào năm 1987. Đến thập niên 1990, Nokia đang sở hữu một rừng ngành nghề, cao su, cáp điện, TV, máy tính đến điện thoại. Nhưng CEO khi ấy, Jorma Ollila nhận ra một điều cực kỳ quan trọng. Chúng ta phải chọn một con đường duy nhất, không thể vừa bán giày và vừa làm điện thoại. Vào năm 1992, Nokia quyết định bỏ toàn bộ mảng cao su, giấy, TV, máy tính, chỉ giữ lại mảng viễn thông. Đây là quyết định thay đổi số phận của Nokia và cũng là lúc kỷ nguyên huy hoàng của họ bắt đầu. Hãy quay lại một năm trước, năm 1991 tại Helsinki, cuộc gọi GSM đầu tiên trong lịch sử thế giới được thực hiện bởi Bộ trưởng Bộ Viễn thông Phần Lan trên thiết bị của Nokia. Đây chính là cột mốc mang tính cách mạng, tín hiệu kỹ thuật số, an toàn hơn, nhanh hơn và có thể mang theo dữ liệu. Chỉ vài năm sau, các nước châu Âu, rồi châu Á, châu Phi đua nhau xây dựng mạng GSM và Nokia trở thành nhà cung cấp thiết bị mạng di động hàng đầu trên thế giới. Không chỉ dừng lại ở hạ tầng, họ bước vào lĩnh vực điện thoại di động cá nhân và thay đổi ngành công nghiệp. Năm 1992, Nokia ra mắt Nokia 1011, chiếc điện thoại GSM thương mại đầu tiên của hãng. Tên 1011 xuất phát từ ngày ra mắt, ngày 10 tháng 11, và đó là năm 1992. Thiết kế thì vuông vức, màn hình đơn sắc, lưu được 99 số điện thoại, tuy thô sơ nhưng đánh dấu của cách mạng di động cá nhân. 99 số điện thoại thời đó đã là rất khủng khiếp. Từ đó mỗi năm Nokia lại tung ra hàng loạt mẫu mới 2110, 3110, 5110, 6110. Chúng trở thành biểu tượng của thời đại 1990. Gọn nhẹ, bền bỉ, dễ dùng, pin trâu kinh khủng. Và một trong những tính năng khiến người dùng thích thú đó là trò Snake, rắn săn mồi, xuất hiện lần đầu tiên trên Nokia 6610 vào năm 1997. Trò này đã trở thành huyền thoại, hơn 400 triệu người trên thế giới từng chơi. Hay như câu slogan Connecting People, hai bàn tay chạm nhau ra đời vào năm 1993 cũng là một sản phẩm của Nokia. Và nó không chỉ là khẩu hiệu quảng cáo mà là tuyên ngôn triết lý của Nokia. Công ty muốn mọi người ở bất kỳ nơi nào cũng có thể nói chuyện, kết nối, chia sẻ, một tầm nhìn gần như là tiên tri trước thời đại của mạng xã hội sau này. Và rất nhanh chóng, đến năm 1998, Nokia đã vượt qua Motorola để trở thành hãng điện thoại lớn nhất trên thế giới. Chỉ riêng năm 1999, họ bán được hơn 100 triệu chiếc điện thoại, chiếm 27% thị phần toàn cầu. Ở châu Á, từ Việt Nam, Thái Lan đến Ấn Độ, cái tên Nokia gần như là đồng nghĩa với điện thoại. Khác với các đối thủ ở Mỹ và Nhật, Nokia có phong cách rất Bắc Âu, thiết kế tối giản, tập trung vào trải nghiệm thực tế. Pin rất bền vì Phần Lan là xứ lạnh, nơi mất điện giữa mùa đông có thể nguy hiểm. Giao diện thì đơn giản, ít màu mè và phù hợp với mọi lứa tuổi. Họ chú trọng đến từng chi tiết nhỏ, từ âm thanh nhạc chuông Nokia xuất phát từ một bản guitar vào năm 1902 cho đến vỏ máy nhiều màu và dễ thay đổi. Cái cách người ta đập nắp pin tháo sim của Nokia cũng trở thành một nghi thức quen thuộc của thế giới cũ. Thời kỳ vàng son của Nokia, giai đoạn từ 1998 đến 2007. Trong chục năm này, Nokia trở thành ngọn cờ đầu của Phần Lan, có thời điểm đóng góp đến 4% GDP quốc gia, tạo việc làm cho hơn 6 vạn người chỉ riêng trong nước. Cổ phiếu của Nokia chiếm hơn 70% giá trị của toàn thị trường chứng khoán Helsinki. Ở mọi nơi trên thế giới, từ châu Phi đến Nam Mỹ, người ta dùng cụm từ Nokia Phone hay điện thoại Nokia để chỉ điện thoại nói chung, giống như cách Google đồng nghĩa với tìm kiếm bây giờ. Đến năm 2004, Nokia chiếm khoảng từ 35 cho đến 40% thị phần toàn cầu. Con số này vượt xa Motorola, Sony Ericsson và Samsung. Chiếc Nokia 3310 ra mắt vào năm 2000 đã bán được hơn 126 triệu chiếc, trở thành một trong những thiết bị bán chạy nhất lịch sử loài người. Câu nói Nokia rơi không vỡ, pin một tuần đã trở thành huyền thoại thực sự. Từ năm 2001, Nokia bắt đầu phát triển nền tảng Symbian OS, hệ điều hành smartphone sơ khai. Các mẫu như là 6600, N70, N73, N95 tạo ra kỷ nguyên điện thoại thông minh đầu tiên. Nokia N95 vào năm 2007 là đỉnh cao, có camera 5 megapixel, có GPS, Wi-Fi, trình duyệt web, vượt xa mọi đối thủ cùng thời. Nhưng cũng chính trong vinh quang thì mầm mống đã xuất hiện, mầm mống của sự sụp đổ. Symbian tuy tiên tiến nhưng cấu trúc phức tạp, chậm chạp và khó phát triển ứng dụng. Trong khi đó, iPhone và Android đang lặng lẽ chuẩn bị xuất hiện với hệ sinh thái linh hoạt hơn nhiều.
Khoảng năm 2007, Internet di động bắt đầu xuất hiện mạnh. Người ta không chỉ muốn gọi điện mà còn muốn lướt web, chụp ảnh, gửi email, chơi game và nghe nhạc. Nokia nhận ra xu hướng này, nhưng họ nghĩ rằng Symbian của mình có thể đáp ứng được tất cả. Họ tin rằng họ đang dẫn đầu và không có gì phải sợ. Thế rồi Apple tung ra iPhone vào năm 2007 và Google công bố Android vào năm 2008. Nokia vẫn bình thản, chỉ là điện thoại màn hình cảm ứng, có gì đâu mà to tát. Họ không biết thế giới vừa bước sang một thời đại mới. Năm 2007, khi Steve Jobs cầm chiếc iPhone đầu tiên trên sân khấu, nhiều lãnh đạo Nokia đã cười. Một kỹ sư Nokia hồi tưởng: "Chúng tôi nghĩ iPhone chỉ là một chiếc iPod có thêm chức năng gọi điện. Symbian của chúng tôi mạnh hơn rất nhiều lần." Họ không sai về công nghệ, nhưng họ sai về trải nghiệm người dùng. iPhone mượt, dễ dùng, giao diện trực quan, Symbian thì rối, cứng và lỗi thời. Nokia vẫn tự hào với bàn phím vật lý, cho rằng người ta sẽ không thích gõ trên màn hình cảm ứng. Và đó chính là sai lầm bắt đầu từ sự kiêu ngạo. Symbian đúng là từng rất mạnh, ổn định và chạy tốt trên máy yếu. Nhưng khi smartphone cần hiệu năng cao và kho ứng dụng mở, nó trở nên nặng nề, phức tạp và lỗi thời. Để phát triển ứng dụng cho Symbian, lập trình viên phải học ngôn ngữ riêng cực khó. Trong khi đó, iPhone có App Store, chỉ cần ở một cú chạm là tải app. Android thì mã nguồn mở, ai cũng có thể làm ứng dụng. Kết quả là, năm 2008, Symbian chiếm 52% thị trường smartphone. Nhưng đến năm 2010, tụt xuống còn 37%. Và đến năm 2012, chỉ còn dưới 5%. Nokia vẫn không chịu từ bỏ Symbian, dù thị trường đã chuyển mình. Khoảng năm 2009, một nhóm kỹ sư tài năng ở Helsinki đã phát triển MeeGo, một hệ điều hành mới, đẹp và hiện đại. Chiếc Nokia N9 ra đời vào năm 2011, chạy MeeGo được giới công nghệ ca ngợi. Đó là nếu ra sớm 2 năm thì nó đã cứu cả công ty. Nhưng khi N9 vừa ra mắt, ban lãnh đạo lại khai tử MeeGo để bắt tay với Microsoft. Tất cả các công sức của đội ngũ nghiên cứu bị xóa sổ chỉ trong vài tháng. Nhiều kỹ sư đã bỏ sang Samsung, Huawei hoặc là lập ra Jolla, công ty phát triển một hệ điều hành riêng sau này. Tháng 2 năm 2011, Nokia công bố liên minh chiến lược với Microsoft. CIO Stephen Elop, cựu lãnh đạo của Microsoft tuyên bố: "Chúng tôi sẽ sử dụng Windows Phone làm nền tảng chính, thay thế cho Symbian." Ban đầu nhiều người nghĩ đây là bước ngoặt, nhưng thực tế, đó lại là khởi đầu của một bước sụp đổ mới. Windows Phone đẹp nhưng hệ sinh thái quá nhỏ, ít ứng dụng và ít nhà phát triển. Trong khi đó Android và iOS thì đã chạy quá xa. Nokia phải gồng mình sản xuất dòng Lumia, nhưng dù thiết kế đẹp, hệ điều hành vẫn bị coi là thiếu ứng dụng. Thế là doanh số bắt đầu lao dốc. Năm 2010, Nokia vẫn đang dẫn đầu với 453 triệu máy được bán ra. 2011 còn 422 triệu máy. 2012 chỉ còn 335 triệu máy. Và 2013 đã tụt khỏi top 5 toàn cầu. Trước khi ký với Microsoft, CIO Elop đã gửi cho nhân viên Nokia bức thư dài 1.200 chữ ví công ty như người đàn ông đứng trên giàn khoan đang cháy. "Nếu ở lại chúng ta sẽ chết. Nếu nhảy xuống biển, ít nhất vẫn còn cơ hội để sống." Bức thư này được xem là tuyên ngôn sụp đổ của Nokia. Elop đã cố gắng cứu công ty, nhưng thay vì nhảy sang Android, đó là một bờ an toàn, ông lại nhảy xuống biển lạnh của Windows Phone. Kết quả, giàn khoan vẫn cháy và người thì vẫn chìm. Từ năm 2012 đến năm 2014, Nokia mất gần hết thị phần, sa thải hơn 40.000 nhân viên, đóng cửa hàng loạt nhà máy. Phần Lan rơi vào suy thoái vì hiệu ứng Nokia, nền kinh tế phụ thuộc quá nhiều vào gã khổng lồ này. Người dân gọi đó là cú sốc Nokia. Tháng 9 năm 2013, Microsoft chính thức mua lại mảng điện thoại của Nokia với giá 5,3 tỷ euro. Một chương sử hào hùng khép lại, cái tên Nokia biến mất khỏi điện thoại trong vài năm sau đó, chỉ còn lại giải ký ức về những chiếc 1100, 3310 hay là N95 huyền thoại. Cả Phần Lan buồn nhưng không tuyệt vọng, bởi họ hiểu rằng người Phần Lan có thể mất Nokia nhưng tinh thần của Nokia thì vẫn sống. Trong suốt 3 năm, cái tên Nokia đã biến mất khỏi thế giới điện thoại. Chỉ còn mảng hạ tầng viễn thông tồn tại, cung cấp thiết bị 3G, 4G cho các nhà mạng. Công ty co hẹp quy mô, tập trung nghiên cứu mạng cáp quang, anten, trạm phát sóng và mạng lõi 5G. Rất ít người biết rằng, dù không còn sản xuất điện thoại nữa, Nokia vẫn chiếm hơn 25% thị trường thiết bị mạng toàn cầu, chỉ sau Ericsson và Huawei. Họ vẫn sống, nhưng chỉ là trong một hình hài khác. Năm 2015, Nokia đã mua lại Alcatel-Lucent của Pháp, một thương vụ 16,6 tỷ euro, giúp họ trở thành tập đoàn hạ tầng viễn thông lớn thứ hai trên thế giới. Từ đây, Nokia chính thức từ bỏ thị trường điện thoại để trở thành một ông lớn của mạng 5G.
Họ xây dựng, lắp đặt hàng chục nghìn trạm phát sóng, cung cấp hệ thống mạng cho hơn 150 quốc gia, bao gồm có cả ở Việt Nam. Năm 2020, khi Mỹ cấm Huawei, Nokia cùng Ericsson lập tức trở thành đối tác thay thế hàng đầu cho mạng 5G ở châu Âu. Và người Phần Lan không quên đứa con tinh thần. Năm 2016, một nhóm cựu nhân viên Nokia đã lập ra SMD Global, có trụ sở tại Espoo, được quyền sử dụng thương hiệu Nokia để sản xuất smartphone cho Android. Tháng 2 năm 2017, Nokia 6 ra mắt, đánh dấu sự hồi sinh của thương hiệu. Tiếp đến là Nokia 7 Plus, Nokia 8, Nokia X20. Nokia cũng đã remake lại những chiếc điện thoại của mình sau này. Dù không còn là ông vua như xưa, nhưng những chiếc điện thoại Nokia vẫn cố gắng giữ nguyên triết lý cũ, đó là bền, đơn giản và sạch. Ngày nay, Nokia vẫn là một công ty hàng đầu thế giới trong lĩnh vực 5G. Năm 2023, Nokia công bố kế hoạch đổi nhận diện thương hiệu. Logo mới mang phong cách tối giản, không còn hình chữ cái cong cổ điển. Và thông điệp thì cũng lạ lẫm hơn, không còn là kết nối mọi người nữa. Công ty hiện nay có khoảng gần 100.000 nhân viên hoạt động tại hơn 150 quốc gia. Doanh thu năm 2024 đạt gần 25 tỷ euro. Câu chuyện về Nokia không chỉ là câu chuyện về công nghệ mà là bài học về con người, tư duy và tốc độ. Họ đã từng đứng trên đỉnh thế giới rồi sụp đổ vì chậm thích ứng với thay đổi. Nhưng cũng chính họ sau khi gục ngã lại tái sinh ở lĩnh vực khác, mạnh mẽ và kiêu hãnh hơn. Nhà sáng lập Joma Olila từng nói, chúng ta không làm sai gì cả, chỉ là chúng ta đã không làm đủ nhanh. Đó là câu nói đau lòng nhất nhưng cũng thật nhất về thế giới công nghệ. Trong thời đại này, không ai là mãi mãi đứng đầu, chỉ có ai chạy nhanh hơn so với ngày hôm qua. Ở Việt Nam, Nokia không chỉ là điện thoại, đó là một phần của ký ức. Những chiếc 110i, 1202, 1280, 6300, N70, N73 từng xuất hiện trong các quán net, quán cà phê, túi áo sinh viên và trên bàn làm việc của cha mẹ chúng ta. Âm thanh thinh thinh của nhạc chuông Nokia là ký ức của cả một thế hệ. Dù smartphone hiện đại đến đâu, ít ai quên được cảm giác bấm nút hay là chơi trò rắn trên điện thoại Nokia. Nokia có thể không còn là vua, nhưng trong trái tim của hàng tỷ người thì Nokia là một huyền thoại. Hơn 160 năm lịch sử, từ nhà máy giấy nhỏ bên con sông Nokia Vita, Nokia đã đi qua 3 thời đại. Thời đại công nghiệp với sản xuất giấy, cao su, dây điện, thời đại kỹ thuật số với điện thoại di động và thời đại kết nối toàn cầu với 5G và công nghệ mạng. 3 lần thay đổi, 3 lần sống lại, đó không phải là may mắn mà đó là bản lĩnh Phần Lan. Ngã trong băng tuyết nhưng đứng dậy mạnh mẽ hơn trước. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn có thể để lại những đề xuất, để lại những ý kiến về những chủ đề bạn muốn mình làm và bạn muốn được nghe trong tương lai. Nếu cảm thấy thú vị, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ ekip và tiếp tục đồng hành trong những video tới.